Vào năm 2015, tại thị trấn yên tĩnh Leesburg, Bắc Carolina, một vụ án gây chấn động dư luận với những tội ác khủng khiếp và tàn bạo nhất lịch sử của thị trấn nhỏ bé này. Sự mất mát đáng tiếc của một phụ nữ trẻ tên Christina Son và chồng cô là Joseph Scott. Khoảng thời gian đó, hai vợ chồng còn đang chào đón thiên thần bé nhỏ đến với gia đình. Hung thủ được xác định là một người thân thiết của cả hai vợ chồng. Cả hai đã giúp đỡ người này khi người bạn rơi vào hoàn cảnh khó khăn. Nhưng điều nạn nhân không ngờ đến, sự giúp đỡ này lại trở thành bi kịch của cả gia đình. Điều đau lòng hơn nữa là Christy và Joseph không phải là nạn nhân duy nhất của kẻ thủ ác này. Vậy, rốt cuộc tại sao từ một tình bạn thân thiết, tin tưởng lại khiến tên sát nhân xuống tay không thương tiếc như vậy? Có điều gì bí ẩn đằng sau hay không? Xin chào các bạn. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Hoài Bảo. Nếu các bạn yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, mời các bạn theo dõi vụ án hôm nay. Đầu tiên, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cuộc sống của Christy trước. Cô sinh ngày 3 tháng 9 năm 1976 tại Madrid, Tây Ban Nha và là con duy nhất của một quân nhân Mỹ. Cha cô là một lính không quân Hoa Kỳ. Do tính chất công việc, ông thường xuyên phải di chuyển từ nơi này sang nơi khác, và không có gì ngạc nhiên khi vợ và con gái cũng đi theo. Gia đình không ở lại Tây Ban Nha quá lâu, và trong vài năm tiếp theo, họ sống ở nhiều nước tại châu Âu trước khi trở về Hoa Kỳ. Cô con gái bắt đầu đi học ở New Orleans, Louisiana. Nhưng trong vòng một năm, gia đình lại chuyển đến Texas, sau đó là Illinois. Và sau đó, Son đã dành vài năm ở các nước Mỹ Latin. Lối sống du mục này vừa có mặt lợi, vừa có mặt hại cho Christy. Mặt lợi là cô nàng có cơ hội trải nghiệm đa dạng văn hóa và truyền thống khác nhau. Ngoài ra, Christy cũng nói được nhiều thứ ngôn ngữ ngay từ khi còn bé. Nhưng mặt hại là Christy không có quá nhiều bạn bè gắn bó từ nhỏ. Khi cô vừa quen thân với cuộc sống ở một nơi nào đó, thì lại đến lúc phải dọn dẹp đồ đạc để chuyển đi. Nhưng cũng chính nhờ những thay đổi liên tục này đã giúp Christy trau dồi khả năng giao tiếp tuyệt vời. Cô nàng được biết đến là một người ngọt ngào và thân thiện, rất dễ dàng để tìm điểm chung giữa những người bạn mới. Ngoài ra, ngay từ nhỏ, Christy đã năng nổ tham gia các môn thể thao, trong đó có thể dục dụng cụ và bơi lội. Có một thời gian, cô nàng còn tham gia khóa học kickboxing. Ngay khi cô học xong cũng là thời điểm người cha được giải ngũ. Cả gia đình quyết định định cư tại Biloxi, Mississippi. Cũng bắt đầu từ đây, Christy có được những người bạn thật sự thân thiết. Cô nàng cũng tìm ra sở thích mới là nấu ăn. Thời niên thiếu, Christy rất thích chuẩn bị những món ngon khác nhau. Cô nàng rất thích sáng tạo trong căn bếp nhỏ. Những kiệt tác cũng rất được mọi người chào đón và khen ngợi. Cuối cùng, Christy quyết định theo đuổi sự phát triển hơn nữa trong lĩnh vực này. Cô hoàn thành các khóa học về nấu ăn để chuẩn bị cho tương lai tươi sáng. Trong khi gia đình nghĩ cô sẽ trở thành đầu bếp, thì Christy lại bén duyên với diễn xuất. Sau đó, Christy trở thành diễn viên và ngôi sao truyền hình về ẩm thực. Cô nàng là một phụ nữ trẻ đầy tham vọng. Cô sẵn sàng đăng ký vào học diễn xuất chuyên sâu và chuyển đến Los Angeles, cái nôi của điện ảnh quốc tế. Những triển vọng rộng lớn mở ra trước mắt Christy, và cô rất thông minh nhanh nhạy để có thể nắm bắt mọi cơ hội để ghi lại dấu ấn của mình. Ban đầu, Christy xuất hiện trong các quảng cáo, biểu diễn trên sân khấu, nhà hát và cũng tham gia vào một số tác phẩm nổi tiếng của Hollywood với tư cách là diễn viên phụ hoặc diễn viên đóng thế. Cụ thể, cô có một vai nhỏ trong loạt phim Terminator, thực hiện những pha nguy hiểm khá mạo hiểm. Năm 2000, cô gái trẻ tốt nghiệp học viện. Nhưng vào thời điểm đó, may mắn vẫn chưa mỉm cười với Christy. Cô vẫn chưa có được vai diễn nào đáng kể hoặc đáng chú ý, dù có ngoại hình nổi bật và tài năng rõ ràng. Sau đó, cô quyết định tập trung vào kỹ năng nấu nướng và cả thể thao, biến hai niềm đam mê này thành một công việc kinh doanh khá sinh lời.
Christie đã tham gia một số chương trình truyền hình về ẩm thực nổi tiếng. Điều này đã khiến cô được nhiều người biết đến. Cô nàng cũng trở thành một nhân vật nổi tiếng với gương mặt được công chúng chú ý đến. Christie đã lọt vào vòng chung kết mùa đầu tiên của The Netfood Network Star. Nhưng lần này, vĩ thần may mắn vẫn chưa mỉm cười với cô. Các ban giám khảo có nhiều tranh luận trái chiều về những sáng kiến ẩm thực của cô. Nhưng bù lại, Christie lại ngày càng được nhiều người quan tâm đến. Cô có hàng nghìn người theo dõi qua mạng xã hội. Họ mong ngóng những sáng tạo về ẩm thực và những chia sẻ về cuộc sống của cô. Christie tích cực thúc đẩy lối sống lành mạnh, đưa ra lời khuyên về chế độ dinh dưỡng hợp lý. Thậm chí còn phát triển thói quen tập thể dục của riêng mình để duy trì thể trạng tốt. Khoảng một năm sau, Christie đã thành lập và bắt đầu phát triển công ty cung cấp dịch vụ ăn uống của riêng mình. Cô chuyên cung cấp dịch vụ tổ chức tiệc cho nhiều sự kiện khác nhau và cũng bán lẻ các sản phẩm ẩm thực chế biến sẵn. Công việc kinh doanh của cô được mọi người đón nhận vì nó đặc biệt ở chỗ tập trung vào việc ăn uống hợp lý và lành mạnh. Ngoài ra, thực đơn của cô còn có các công thức nấu ăn độc đáo của riêng mình do chính cô tạo ra và hoàn thiện. Chẳng bao lâu, cô gái trẻ dự tính thành lập trang trại của riêng mình, nơi cô sẽ trồng những sản phẩm tốt cho sức khỏe và thân thiện với môi trường. Điều này sẽ giúp cô mở rộng kinh doanh trong lĩnh vực ăn uống. Đồng thời, cô thực hiện các khóa học trực tuyến về dinh dưỡng hợp lý và phát triển một số dự án khác. Năm 2012, cuộc gặp gỡ định mệnh trên truyền hình giữa Christie và Joseph. Anh còn được biết đến với cái tên là JT, từng làm giám đốc casting trong lĩnh vực truyền hình, là người chịu trách nhiệm lựa chọn người tham gia và diễn viên cho nhiều dự án được đánh giá cao khác nhau. Hai người gặp nhau lần đầu tại một studio ở Los Angeles trong buổi casting cho một chương trình ẩm thực. Christie muốn tham gia và tất nhiên là Joseph đã ngay lập tức đồng ý. Anh chàng hơn Christie gần 7 tuổi, đã từng kết hôn, nhưng thời điểm họ gặp nhau thì anh đang làm thủ tục ly hôn. Joseph hoàn toàn bị quyến rũ bởi vẻ đẹp và sự lôi cuốn của cô gái tóc vàng thú vị này. Sau đó, anh bắt đầu tán tỉnh cô. Christie không có ác cảm với sự chú ý của anh chàng. Chẳng bao lâu sau, họ bắt đầu một mối quan hệ lãng mạn. Joseph chia sẻ và ủng hộ ý tưởng của người mình yêu, và họ cùng nhau bắt đầu thực hiện dự án trang trại của riêng mình. Ngay sau đó, cặp đôi quyết định rời Los Angeles và chuyển từ California đầy nắng đến Bắc Carolina. Họ đã bán cơ sở kinh doanh ăn uống khá thành công và có uy tín của Christie và căn nhà của mình ở Hollywood của Joseph. Cả hai đầu tư tất tay cho kế hoạch mở một trang trại. Cặp đôi đã mua một mảnh đất lớn tại thị trấn Lester, có được một ngôi nhà rộng rãi, ấm cúng, cũng như mảnh đất rộng gần 1 mẫu Anh để thực hiện ước mơ của mình. Joseph tiếp tục cộng tác với các kênh truyền hình, nhưng giờ anh chỉ làm việc từ xa. Trong khi người phụ nữ tích cực làm việc để phát triển blog cá nhân của mình về dinh dưỡng hợp lý và lối sống lành mạnh, mỗi người nhìn họ là một cặp đôi lý tưởng, sự hòa hợp cả trong công việc lẫn cuộc sống. Cho đến tháng 8 năm 2014, cả hai quyết định chính thức hóa mối quan hệ của họ bằng một đám cưới long trọng, với sự tham gia của 100 khách mời, bao gồm người thân, bạn bè, đồng nghiệp, hàng xóm, thậm chí một vài người hâm mộ thân thiết của cặp đôi. 3 tháng sau đám cưới, niềm vui nhân đôi khi cả hai đón nhận tin tức về việc cặp vợ chồng trẻ được lên chức. Sau Tết năm 2015, cả hai đã đi siêu âm và biết được bản thân sắp sửa đón con gái đầu lòng. Người mẹ của Christie đã kể lại việc cô nàng đặt tên cho con gái là Skyler khi hai người nói chuyện điện thoại. Mọi thứ diễn ra hoàn hảo và chuyện mang thai của Christie cũng suôn sẻ. Nhưng niềm hạnh phúc của cặp đôi không kéo dài được lâu. Khi Christie mang thai được 5 tháng, cô đột nhiên biến mất một cách bí ẩn. Cô nàng ngày nào cũng gọi điện thoại cho cha mẹ của mình để nói chuyện, để chia sẻ về bản thân cũng như là hỏi thăm tình hình sức khỏe của họ. Những cuộc gọi đôi khi kéo dài hàng giờ đồng hồ. Tuy nhiên, đến ngày 13 tháng 3 năm 2015, mẹ của Christie không thể liên lạc được với con gái.
Lúc đầu bà cũng không quá quan tâm đến vấn đề này, chỉ nghĩ là cô bận việc nên không nghe. Nhưng tình trạng này lặp lại vào ngày hôm sau. Những cuộc gọi không có ai nhấc máy. Khi bà gọi con rể cũng có chung tình trạng, không có ai trả lời. Đến ngày 15 tháng 3, điện thoại của cả hai vợ chồng đều tắt. Lúc này người mẹ bắt đầu trở nên hoảng hốt. Vì hai phụ huynh đều sống ở tiểu bang khác của Mỹ, nên không thể đến ngay để kiểm tra cặp vợ chồng trẻ có ổn hay không. Vì vậy, bà đã gọi điện cho người bạn thân của Christy là Cecily sống gần đó, nhờ cô đến để kiểm tra tình hình. Khi người bạn đến nhà thì thấy xe riêng của cả hai vợ chồng đều đang đậu trước sân nhà. Tuy nhiên, khi cô đến gần ngôi nhà thì thấy nó đã bị khóa phía trước và không ai đáp lại tiếng gọi của cô hay tiếng đập cửa. Thời điểm đó, điện thoại của cặp đôi đã tắt được 3 ngày. Điều này làm Cecily dấy lên nghi ngờ trong lòng. Qua cửa sổ, cô nàng thấy những chú chó đáng yêu của cả hai đang bị nhốt trong một căn phòng, điều mà họ chưa bao giờ làm. Người bạn này đã đi quanh nhà để xem xét tình hình. Ngay khi cô vòng qua phía sau thì thấy ổ khóa đã bị phá mạnh, cho thấy đã có ai đó cố tình đột nhập vào nhà hoặc đã vào được nhà. Cecily đã nhanh chóng gọi điện cho người mẹ đang lo lắng của Christy và báo cảnh sát ngay sau đó. Khi lực lượng chức năng đến hiện trường, bên phía trong nhà là tình trạng hỗn loạn, như thể có người đang cố tìm đồ vật gì đó trong ngôi nhà. Theo gia đình, một số đồ vật giá trị trong ngôi nhà đã bị mất, trong đó có hộp trang sức của Christy và két sắt trong phòng ngủ. Tuy nhiên, lại không có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy đã có tranh chấp xảy ra. Không thấy dấu vết huyết tương để lại. Không có bằng chứng nào chứng tỏ cặp đôi đã bị bắt đi hoặc có nguy cơ không lành. Ngoài ra, hung thủ đã hành động rất cẩn thận. Tên này không để lại bất kỳ dấu vân tay hay DNA nào. Nhưng người thân trong gia đình hy vọng cả hai vẫn còn sống. Nhưng người sĩ quan cảnh sát lại có dự cảm không lành về vụ án này. Người hàng xóm của cặp đôi khá đáng ngờ, nhưng đây cũng chỉ dừng lại ở suy đoán. Trong những ngày đầu, vụ án bị trì trệ vì không có manh mối hay bằng chứng quan trọng nào được tìm thấy. Cặp vợ chồng mất tích không có dấu vết. Họ cũng không có kẻ thù. Việc tìm kiếm trong vô vọng này thật sự là đánh đố phía cảnh sát. Điện thoại của cả hai vợ chồng đều để ở nhà. Lần cuối sử dụng là vào ngày 12 tháng 3 và chỉ nhận các cuộc gọi đến. Đến ngày 13 tháng 3 thì điện thoại đã mất hẳn liên lạc. Cảnh sát quyết định thẩm vấn những người hàng xóm của cặp vợ chồng này để xem gần đây họ có nhận thấy điều gì kỳ lạ hoặc đáng ngờ hay không. Cũng từ đây, họ phát hiện ra một chi tiết đáng ngờ. Vào sáng ngày 15 tháng 3, một hàng xóm sống bên kia đường đã kể lại. Họ thấy một người dân địa phương ném một túi rác lớn vào thùng rác gần nhà Christy. Vào thời điểm đó, anh chàng không nghĩ quá nhiều, nhưng khi nghe tin cả hai mất tích bí ẩn, nên có thể tình tiết này sẽ giúp ích cho việc điều tra. Việc kiểm tra thùng rác đã không còn khả thi vì rác đã được gom mang đi một ngày sau đó. Và bây giờ, nếu họ muốn tìm bằng chứng thì phải đến khu chứa rác để tìm. Nhưng trước tiên cảnh sát sẽ nói chuyện với người địa phương mà hàng xóm nhắc đến kia. Anh ta hóa ra là Robert Jason Owens, sống cùng phố với cả hai, rất quen biết với cặp đôi và thậm chí còn được coi là bạn thân của gia đình. Robert là một người rất thân thiện. Anh ta đã giúp đỡ Christy và Joseph rất nhiều khi họ mới chuyển đến ngôi nhà mới này. Họ đã trở thành bạn bè sau đó. Robert còn được mời đến dự đám cưới của cặp đôi. Thoạt nhìn thì anh ta không có gì đáng ngờ, nhưng hàng xóm đánh giá Robert là một người kỳ lạ và khó đoán. Và khi được thẩm vấn, mọi thứ đã được phơi bày ra trước mắt. Vào ngày 16 tháng 3, Robert bị gọi đến thẩm vấn. Ban đầu anh ta phủ nhận toàn bộ cáo buộc, cũng phủ nhận không biết túi rác lớn nào mà người hàng xóm đề cập. Cảnh sát không có bất kỳ bằng chứng nào để giam giữ người bạn này, ngoài tuyên bố vô căn cứ của người hàng xóm đối diện. Tuy nhiên, tối cùng ngày, tình hình đã được thay đổi đáng kể khi cảnh sát tìm thấy túi rác lớn khả nghi ở bãi rác. Bên trong là những món đồ của gia đình Christy và dấu vân tay không lệch đi đâu được của Robert trên quần áo bị cháy một phần của cặp đôi. Ngoài ra, một chiếc chăn và một món đồ từ nhà của Christy đều dính huyết tương. Bằng chứng này khẳng định nghi ngờ của cảnh sát về việc cả hai đã bị sát hại. Nghi ngờ càng chắc chắn hơn khi họ khám xét nhà của Robert. Những bộ xương người đã cháy đen trong bếp củi của anh ta.
Robert sau đó đã bị bắt vì tình nghi là kẻ sát nhân trong vụ án của cặp vợ chồng hàng xóm là Christie. Bất chấp những cáo buộc, Robert kiên quyết không nhận tội. Nhưng sự cứng rắn này không kéo dài lâu. Anh ta đã thú nhận chỉ sau vài giờ, và lời thú tội của anh ta đã gây sốc toàn cục cảnh sát lúc bấy giờ. Robert đã thừa nhận gây ra án mạng kép, nhưng đó chỉ là tai nạn và anh ta không cố ý. Theo đó, vào tối ngày 12 tháng 3, Robert quyết định đến thăm nhà bạn, nhưng đã đi đường rẽ để tránh tông phải chó của hàng xóm, nhưng lại dính phải vũng lầy. Anh ta đi bộ đến nhà Christie để nhờ giúp đỡ đẩy xe ra khỏi vũng lầy. Cặp đôi thân thiện đã nhanh chóng đồng ý giúp đỡ, và trong khi họ cố gắng đẩy xe ra khỏi vũng lầy, thì Robert phía trong xe đã nhầm lẫn giữa chân phanh và chân ga. Anh ta đã tông thẳng vào cặp đôi. Quá sợ hãi sẽ phải ngồi tù vì cướp đi mạng sống của người khác, Robert quyết định không gọi cảnh sát hay dịch vụ khẩn cấp và che giấu vụ việc. Anh ta đột nhập vào nhà của cả hai bằng cửa sau, lấy chăn để di chuyển những người bạn của mình, trong khi bản thân cũng không chắc họ thực sự đã qua đời hay chưa. Anh ta quấn họ bằng chăn rồi đặt lên xe rồi chở về nhà của mình. Đây cũng là hiện trường thứ hai. Anh ta giống như những tên đồ tể, dùng thuần thục hung khí và chia nhỏ hai người bạn. Sau khi chia thành các phần nhỏ, anh ta đã đốt bếp và ném họ vào trong lửa hừng hực, với hy vọng có thể xóa sạch dấu vết hoàn toàn. Huyết tương thấm đẫm quần áo và các vật dụng của cặp đôi xấu số. Nhưng thay vì đốt chúng thì Robert lại đem cho vào túi rác rồi vứt đi như rác thải thông thường. Anh ta nghĩ khi người thu gom rác đến thì không ai có thể tìm thấy được điều gì nữa. Sau tất cả những việc này, anh ta còn bình tĩnh thực hiện một vụ cướp. Robert đã lấy trộm tiền và các đồ vật có giá trị. Anh ta đã mang đi tiệm cầm đồ ngay ngày hôm sau. Nhưng điều làm cho cảnh sát dày dặn kinh nghiệm cũng phải sốc là vì sự bình tĩnh của anh ta. Tại nhà Robert, cảnh sát tìm thấy một hung khí dính huyết tương của nạn nhân. Ngoài ra còn da và xương của hai người họ. Anh ta còn không thèm lau chùi gì vì rất tự tin khi không để lại bất kỳ dấu vết nào tại nhà riêng của nạn nhân. Phân tích pháp y đã xác nhận xương và da ở nhà của Robert là của Christie và Joseph. Phía cảnh sát quyết định điều tra sâu hơn về tên sát nhân này. Robert chưa lập gia đình, không có con, cũng không giữ liên lạc với bất kỳ người thân nào. Trước đây anh ta sống ở Asheville, Bắc Carolina, nhưng vào năm 2000 đã mua đất ở Leicester và xây một ngôi nhà tại đây. Cũng từ đây, cảnh sát phát hiện cái tên Robert này còn dính dáng đến một tội ác chưa được giải quyết từ 15 năm trước xảy ra ở Asheville. Vào năm 2000, bạn thân của Robert là Jeff Quenquin, lúc đó mới 18 tuổi, đã biến mất một cách bí ẩn. Robert và Jeff quen nhau từ khi còn đi học, sống gần đó và là bạn bè. Jeff đang được huấn luyện quân sự và cũng làm việc bán thời gian tại Walmart. Ngày 2 tháng 1 năm 2000, sau khi tan ca, Quinn gặp Robert, định lái xe đến Leicester để mua một chiếc ô tô mới, nhưng anh ta không bao giờ trở về nhà. Vài ngày sau, người ta tìm thấy chiếc Mazda bảo hộ của anh ta ở một khu vực khác của thị trấn, đang đậu với đèn pha bật sáng. Bên trong, một trái tim được vẽ trên cửa sổ bằng son môi màu đỏ. Chủ nhân của chiếc xe cũng biến mất từ đó. Chiếc xe còn có dấu vết va chạm trầy xước, có dấu vết sơn của xe khác. Người cuối cùng nhìn thấy Jeff là Robert. Chiếc xe của anh ta cũng bị hư hỏng. Và hóa ra những vết xước đó có chứa sơn từ xe của Jeff. Robert đã kể một câu chuyện kỳ lạ và khó tin về vụ án đó. Ngay sau khi cả hai lái xe tiến về phía Leicester, Jeff đột ngột bảo anh ta dừng lại. Người bạn cho biết anh ấy nhận được một tin nhắn và cần sử dụng điện thoại gấp. Đây là tin quan trọng. Anh chàng yêu cầu Robert đợi và lái xe đến trạm xăng gần nhất. Nhưng 10 phút sau quay lại với vẻ mặt hoảng hốt. Anh chàng nói với Robert rằng kế hoạch của họ đã thay đổi. Sau đó, anh ta lái xe đi không rõ hướng. Trong quá trình đó đã tông vào xe người bạn của mình. Ngoài ra, người ta cũng phát hiện ra rằng Jeff có một mối quan hệ lãng mạn với một người phụ nữ tên là Misty Taylor. Bạn trai cũ của người này là Wesley Smith. Anh ta đã đe dọa Jeff bắt anh ngừng gặp Misty. Taylor, Smith và Robert đã bị thẩm vấn trong vụ án này, nhưng do thiếu bằng chứng nên cả ba đều được thả. Thêm nữa, Misty và Wesley có bằng chứng ngoại phạm, nhưng điều này không xảy ra với Robert.
vì một số tiền lớn mà Jeff mang theo để mua ô tô đã biến mất cùng chiếc máy tính bảng. Phía cảnh sát thời điểm đó không điều tra được bằng chứng nào. Nhưng có một điều kỳ lạ là ngày hôm sau khi Jeff mất tích, một người đàn ông tự xưng là Jeff đã gọi điện đến Walmart xin nghỉ vì bị ốm. Tuy nhiên, đồng nghiệp đã trả lời cuộc gọi cho rằng giọng nói đó không phải là Jeff. Sau khi truy tìm thì phát hiện cuộc gọi được bắt đầu tại một nhà máy của Volvo nơi Robert làm việc. Trong buổi thẩm vấn, Robert khai rằng anh chỉ làm theo việc người bạn nhờ mà thôi. Trước khi Jeff phóng đi, đã nhờ anh ta gọi điện xin nghỉ hộ. Không có bất kỳ bằng chứng hay nhân chứng nào để kết án. Jeff cũng được liệt vào danh sách mất tích kể từ đó. Tuy nhiên, sau 15 năm, Robert lại dính vào vụ án của Christy và Joseph. Cũng từ đây, mọi người mới lục lại vụ án của người bạn lâu năm là Jeff. Họ phát hiện ra một tình tiết mới đầy bất ngờ. Vào tháng 6 năm 2015, vụ án Jeff Quinn được mở lại từ kho lưu trữ và cuộc điều tra được tiếp tục. Thời gian đầu, Robert kể lại y nguyên câu chuyện mà anh ta đã kể hồi năm 2000, cho thấy không có bất kỳ chi tiết nào anh ta có thể thêm mới. Thấy vậy, cảnh sát quyết định điều tra sâu hơn về tài sản của Robert. Tại nhà của anh ta có một tấm bê tông tách rời tại nhà với tường bao quanh kỳ lạ. Khi xem xét bên trong thì thấy những mảnh xương người nhỏ đã bị cháy thành than. Thật không may, do hài cốt đã quá cũ, không thể xác định DNA. Họ không xác định được đó có phải là Jeff hay không. Khi cảnh sát phỏng vấn hàng xóm còn khiến họ bất ngờ hơn. Một người đàn ông lớn tuổi nhớ lại thời điểm Robert mua đất và xây nhà tại đây. Có một buổi tối, anh ta nhóm lửa nhưng lại có một mùi rất khó chịu khiến họ buồn nôn. Điều này đã gây ám ảnh cho ông lão. Ông còn chất vấn Robert vì gió thổi khiến khói bay hết sang khu ông sống. Ông lão đã suýt ốm một trận thập tử nhất sinh thời điểm đó. Ngay sau đó, hố lửa đã được phủ bằng bê tông. Điều này có vẻ bất thường nhưng cũng không ai nói gì nhiều. Robert sau đó còn tuyên bố xây dựng đài phun nước ngay tại hố lửa đó. Mọi người cũng không nói gì kể từ đó. Mãi cho đến 15 năm sau, khi cảnh sát xuất hiện tại thị trấn Yên Bình này thì ông mới nhớ lại. Cuối cùng Robert đã thú nhận là đồng lõa trong một tội ác và kể một câu chuyện hoàn toàn khác so với năm 2000. Theo anh ta, Jeff đã bị sát hại bởi người chú của mình là Walter Owens. Người chú này được người bạn trai cũ của Misty thuê để trừ khử Jeff, vì anh ta vẫn còn yêu cô nàng rất nhiều. Robert lúc đó không hề biết chuyện gì, anh chỉ được người chú nhờ dẫn dụ người bạn đến chỗ vắng vẻ. Khi cả ba dừng lại ở một khu rừng trên đường đến Leicester, người chú ra lệnh cho họ dừng xe. Ngay khi Jeff bước xuống xe, Walter đã tặng cho anh vài viên kẹo đồng trong yên lặng. Sau đó, hắn ta còn hướng dẫn đứa cháu của mình cách xử lý nạn nhân. Jeff đã bị đốt cháy tại khu nhà của Robert ngay trong đêm đó và được bọc bê tông. Cảnh sát muốn thẩm vấn Walter nhưng đã không còn khả thi vì hắn ta đã qua đời vài năm trước. Cũng không có bất kỳ bằng chứng hay nhân chứng nào tại hiện trường để xác thực câu chuyện của Robert là đúng. Và câu chuyện có vẻ rất thuyết phục. Ban đầu, Robert phải đối mặt với tội danh gây án mạng kép cấp độ 1, xuống tay với 2 nạn nhân, phân nạn nhân và che giấu bằng chứng, trộm và cướp. Tất cả cáo buộc này có thể dẫn đến án tử hình. Nhưng người ta tiết lộ rằng bị cáo đã mắc chứng trầm cảm và rối loạn tâm thần từ lâu. Luật sư của anh ta đã bào chữa cho thân chủ bằng việc Robert đã dùng loại thuốc có tác dụng mạnh. Nhờ chiến lược bào chữa được xây dựng tốt, anh ta được xác nhận là mất trí và bị đưa đến bệnh viện tâm thần thay vì vào tù. Điều này khiến cả cơ quan công tố cũng như người thân của nạn nhân đều không hài lòng. Đồng thời, cuộc điều tra vụ án của Jeff bắt đầu. Từ đó, tên tội phạm cũng có thể thoát khỏi sự trừng phạt. Vào năm 2017, Robert đã đồng ý thỏa thuận nhận tội, thừa nhận tội xuống tay với Christie. Anh ta có thể đổi lấy việc đảm bảo loại bỏ hình phạt tử hình khỏi các bản án tiềm năng. Trong vụ án này, Robert bị kết tội ngộ sát cấp độ 2, chặt nạn nhân và thiêu, trộm và cướp. Tổng cộng, anh ta bị kết án 59 năm tù. Đến năm 2022, Robert thực hiện một thỏa thuận nhận tội khác với chính quyền, lần này liên quan đến trường hợp của Jeff. Tuy nhiên, anh ta chỉ thừa nhận đồng lõa gây án mạng và hỗ trợ che giấu bằng chứng. Đối với tội ác này, anh ta phải nhận thêm 12 năm tù, cộng thêm vào bản án chung thân vốn đã có hiệu lực của anh ta. Sau khi tuyên án, kẻ sát nhân đến tòa án
cầu xin sự tha thứ từ người thân của những người mà hắn đã giết. Anh ta một lần nữa nói về sự vô tội của mình, cho rằng mọi chuyện là do một tai nạn đáng tiếc và cho rằng anh ta bị rối loạn tâm thần cũng như ảnh hưởng của thuốc mạnh đã làm suy yếu khả năng phán đoán của anh ta. Tuy nhiên, người thân của Christy và Joseph Codd cũng như gia đình Jeff không tin anh ta. Họ chưa bao giờ chấp nhận thuật ngữ gây án mạng không có chủ ý. Những người thân của nạn nhân tin rằng trong cả hai trường hợp, Robert đã hành động có chủ ý và vì động cơ ích kỷ. Vậy là vụ án hôm nay đến đây đã kết thúc. Các bạn nghĩ sao về hành vi và động cơ của Robert? Rốt cuộc anh ta có thực sự bị tâm thần hay chỉ vì sự ích kỷ? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.